Hôm nay là ngày mùng 1 tháng 1 của năm 2022, là ngày đầu tiên của năm mới. Thì khi bước sang năm mới ấy, thì cũng là chuẩn bị bước vào cái mùa mầm gốc sinh trưởng, một thế hệ mới của cây phi điệp phát triển, thì đó là cái mùa mầm gốc. Thì nói đến cái mùa mầm gốc ấy thì hầu hết như là các bác chơi lan lâu năm, hoặc là các bác mới chơi lan, hoặc là tất cả các nhà vườn thì đều chung một cái nỗi no, một cái nỗi sợ. Thì nỗi sợ đó là cái gì? Thì nỗi sợ đó thì đó chính là ốc sên. Thì ốc sên này ấy, là đến mùa mầm gốc, khi cái mầm gốc của mình nó mới nhú ra, mới lứt ra ấy, là cái bọn ốc sên này nó bò lên và nó ăn cái mầm gốc đó, là nó khiến cho cái cây lan của mình ấy là nó bị mất mầm gốc. Thì đồng nghĩa với cái việc là nó làm thiệt hại kinh tế cho các bác chơi lan, hoặc là các bác làm vườn. Nên là chính vì vậy ấy, là các bác có đặt mệnh danh cho con ốc sên này, đó là một bậc vương giả. Bậc vương giả bởi vì nó ăn cái mầm, ăn những cái cây mà giá trị nó cao, thì nó ăn cái mầm đó, nên là cái thức ăn nó rất là sang chảnh. Nên là chính vì vậy là các bác đặt cho nó một cái mệnh danh, đó là bậc vương giả. Thì để tiêu diệt con ốc sên này như nào, thì hôm nay em sẽ chia sẻ với cả nhà một thứ để diệt cái bậc vương giả này. Em gọi cái đó là long đầu chảm nhé. Tại sao long đầu chảm? Bởi vì là con ốc sên này nó được mệnh danh là bậc vương giả mà. Đấy, bậc vương giả nghĩa là vua. Đấy, họ hàng với vua đấy, thân cận với vua. Nên là chính vì vậy là em có một cái sản phẩm để tiêu diệt con này, và cái sản phẩm đó em gọi là long đầu chảm nhé cả nhà nhé. Thì sau đây em sẽ vào chia sẻ, và cả nhà lưu ý cho em ấy là mình xem cái video này thì xem đầy đủ video cho em nhé. Xem đầy đủ và xem hết video. Thì cuối video ấy là em có cả cái phần mà khuyến cáo các bác ở trong đó. Nên là em rất mong là các bác là xem đầy đủ video và hết video giúp em nhé. Em xin cảm ơn ạ. Em chào cả nhà nhé. Em lại chúc sức khỏe tất cả các bác xem video nhé. Thì hiện tại ấy, bây giờ là 9 giờ tối của ngày 29 tháng 12 dương lịch. Là lúc 8 giờ tối ấy, là em có làm cái video, quay video cái chậu Phú Thọ này mà nó có ốc sên ấy. Thì đây là một chậu, và đây là cái chậu thứ hai. Đây là cái chậu HO, và cùng một chủ, cùng một nhà vườn luôn. Thì cái chậu này ấy, bây giờ em lên kiểm tra lại thì nó lại cực kỳ nhiều ốc sên luôn cả nhà. Rồi, nó bò đâu rồi? Đây một con này cả nhà này. Đó, đây một con này. Đó. Và rất nhiều luôn. Chậu này lại cực kỳ nhiều luôn. Chậu HO này rất là nhiều. Và những con ốc sên nhỏ li ti cũng rất là nhiều luôn. Và rồi em phát hiện mấy con ấy, nó bò đâu mất rồi. Đây này. Các loại ốc nhỏ nhỏ thì trong này nó nhiều lắm. Rồi, ok. Thì đúng ra hai cái chậu này là em sẽ không thay giá thể đâu. Đấy, như em làm video nói cả nhà là em mấy hôm nữa là em cắt nước mấy cái chậu này rồi, nên là em không thay giá thể. Thế nhưng mà em sẽ thay giá thể mới cho hai cái chậu này. Đấy, cái chậu HO này nhá, cái chậu cây HO này và cái chậu cây Phú Thọ kia. Thì em sẽ bắt những con ốc sên này bắt những con ốc sên ở trong hai cái chậu này. Em sẽ làm một cái thí nghiệm diệt ốc sên bằng bột giặt Omo cho cả nhà cùng xem nhé. Bây giờ ấy là 12 giờ trưa của ngày 31 tháng 12 dương lịch. Là em ngâm ba cái chậu này, đây chậu Phú Thọ này, chậu HO này, và một cái chậu này nữa. Bây giờ là công tác là bây giờ em sẽ đi bắt ốc sên. Đây có một con này cả nhà. Đó. Đây này. Nhiều lắm. Ngâm này để cho ốc sên nó bò lên. Bò lên ở trên những cái giá thể này. Để em bắt.
Ở đây có một con này. Đây, to như con trâu rồi cả nhà. Rồi bây giờ em đi bắt ốc sên nhá. Rồi ok, thì tạm thời ấy thì em mới bắt được có một số này thôi. Đấy, này, cả nhà nhìn thấy là bò lồm ngồm này. Thì trong này nhá, thì trong này thì em có bắt 3 cái loại ốc. Thì đây là ốc ở trong những con đang bò này, thì là ốc ở trong những cái chậu lan này nhá. Và cái con ốc này, ốc to, loại ốc to này. Đấy, ốc to này. Đấy, cả nhà nhìn này. Và những con ốc dài dài này, những con ốc dài dài này. Thì em sẽ làm một cái thử nghiệm. Thì mới tạm thời là bắt được như vậy thôi cả nhà. Nhưng còn thực tế ra là trong những cái chậu lan này, chậu giá thể này nó nhiều lắm, rất là nhiều ốc. Thì nó có những con nhỏ nhỏ, những con ốc nhỏ nhỏ là nó chui vào những cái khe vỏ thông này, những cái khe vỏ thông này là mình không bắt được nó đâu, mình không phát hiện được nó đâu, bắt là không xòe đâu cả nhà. Và những cái chậu mà chậu gốm này thì nó có những cái trường hợp ấy là khi mình ngâm này là những con ốc ấy nó bò, nó chui vào trong những cái khe này. Đấy, nó chui vào những cái khe này, những cái khe cái thành chậu này mình không thể phát hiện được. Đấy, vừa rồi là em nhấc hẳn chậu ra đấy, thì em mới nhìn thấy nó ở bên trong này, là bắt được mấy con ở trong những cái khe chậu này. Thì bây giờ em sẽ nói qua về cái đặc tính của con ốc sên nhé. Thì cái ốc sên ấy là đây là những con ốc sên mà nó có nhớt. Nó có nhớt ấy là khi mà là thuốc nó ngấm vào ấy là nó không chết ngay đâu cả nhà. Thuốc ngấm vào nó không chết ngay đâu. Đây còn một con to phạc nữa này. Đấy. Đấy, lại mò một con nữa này. Thì nó không chết đâu, bởi vì trong người nó có nhớt mà. Thì khi mà quá trình mà mình ngâm thuốc ấy, mà mình ngâm không đủ thời gian, thì khi nó bò đi ấy, nó bò lên trên mặt chậu, nó bò lên những cái phần mà nó không ngấm thuốc ấy. Đấy, hoặc là bò lên trên thân này. Đấy, thì trong quá trình ấy lúc nó bò đi thì cái nhớt của nó này là nó đã không, nó tiết ra cái nhớt rồi, là nó cái thuốc đấy là nó theo cái nhớt này nó sẽ bám ra ngoài này, bám ra ngoài, nên là chính vì vậy là nó không ảnh hưởng, nên chính vì vậy con ốc sên nó không chết. Và nó có một cái đặc tính nữa đấy là riêng cái bọn ốc sên này khi nó ngủ ấy cả nhà, đây là con này con nó ngủ nhá. Đấy, em bắt ở dưới chậu cây trồng đất ấy, nó ngủ thì nó sẽ đóng một cái lớp màng như này, nó chui tít bên trong và nó đóng một lớp màng. Đấy, ví dụ như con này. Đấy, con này nó chui tít bên trong và nó đóng một cái lớp màng bên trong này, một chui tít bên trong. Đấy, cái màng bên trong cả nhà. Thì con này nó vẫn sống ấy, nó vẫn sống ấy cả nhà. Thì bây giờ trước tiên ấy là em sẽ làm một công tác là em sẽ đánh thức cái bọn này nó dậy đã. Những con bò lồng cồm này thì là em ngâm nước này, em đánh thức nó dậy rồi. Đấy, còn những cái con này là nó đang ngủ thì em sẽ đánh thức nó dậy đã nhá. Rồi cả nhà cùng quan sát nhé, cùng theo dõi là cái quá trình em làm nhá. Em đợi lửa tiếng đồng hồ rồi cả nhà. Thì với cái biện pháp em đánh thức những con ốc ấy là em cho nó vào cái cốc này này, em cho vào cốc này, xong em cho nước vào đây, cho xấp nước đây. Thì hai con ốc to nó dậy này cả nhà, zoom cho cả nhà xem nhá. Đấy, cả nhà nhìn thấy chưa, là nó đã bắt đầu nó dậy rồi này. Đấy, nhìn cái râu của nó kìa. Còn những con cái ốc dài dài này thì chưa thấy nó thức kìa. Vừa đang bắt đấy, vừa bắt bọn này là nó vẫn bò lồng cồm ở trên những cái chậu đất ấy, chậu cây trồng đất ấy. Nhưng mà bọn ốc sên này nó có đặc tính này nó hoạt động vào buổi tối, trời tối, nên là khi ra ánh sáng ấy, nó lại chui vào, xong lại đóng kén vào, nó chui bên trong vỏ xong lại đóng kén lại, nó đi ngủ. Đấy, thì thôi cái này thì em sẽ để đến tối nhá. Đến tối thì cho chúng nó thức dậy hết đi, sau đó là mình làm công tác là tiêu diệt chúng nó. Còn cái bọn
Bọn này thì em đã cho tạm sang bên đây rồi. Đấy, em đã cho tạm sang bên này. Có con thì vẫn bò. Đấy, có con thì nó đã chui vào kén nó ngủ rồi. Đó. Rồi. Thì để đến tối nhá. Đến tối nha cả nhà nhá. Bây giờ là 8 giờ 30 tối của ngày 31 tháng 12 dương lịch. Thì em lên kiểm tra hai cái này nha cả nhà nhá. Đây này, nó đã tỉnh lại là bò bám trên cái lắp này. Đây, và con này đang bò ở đây này cả nhà này. Đấy, nó bò ở đây. Rồi, để em bắt nó vào đó. Đây, còn cái bên này nữa. Đây, nó cũng bò lên trên này này. Đó, một con to, một con bé. Ở đây là em có bắt thêm mấy con ốc dài dài này nữa. Thì em sẽ cho hai con sang bên này đi. Đây, con này nó đang mở miệng này. Đấy, con này nó đang mở miệng này. Đây, con này. Đấy, con này đang mở miệng. Rồi, bắt nốt hai con này vào đây đã. Rồi, bây giờ em sẽ có một cái công tác như này nhé cả nhà nhé. Thì ở đây em có một cái chai này, cái vỏ chai này khô cong. Thì bây giờ công tác em sẽ cho cái nước máy này vào. Rồi, em sẽ bơm đây nhé. Thì cái chai này thì nó khoảng là 50 ml, 5 nửa lít đấy, chai nửa lít. Thì đây là bột giặt Omo cho cả nhà nhé. Đây là bột giặt Omo. Em sẽ lấy một ít. Đây, em sẽ cho khoảng tầm này nhá. Khoảng cái chỗ này khoảng độ tầm một cái thìa canh ấy, thìa bột canh ấy. Rồi, ok. Vậy là xong. Thì cho vào đây thôi, cho vào đây nha cả nhà nhé. Thì em đợi một chút nữa, cho nó ngấm đi, nó ngấm rồi nó tan. Em sẽ làm cái công tác này. Sau khi em để cho cái bột giặt này nó tan ở trong cái bình này thì bắt đầu em lắc lên nhé. Đấy, lắc đều cho nó hòa tan ở trong này. Rồi, chắc là được rồi. Bây giờ cả nhà cùng quan sát nhé. Thì cái đống ốc bên này thì em sẽ sử dụng cái biện pháp để em phun. Đấy, còn cái đống ốc bên này này. Đấy, cả nhà nhìn thấy nó bò chưa? Thì bên này em sẽ sử dụng là cái biện pháp ngâm nhé. Rồi. Rồi, cái cốc bên này thì em sẽ đổ vào đây em ngâm nhé. Rồi, như vậy là xong. Rồi thì bây giờ em sẽ lại đậy lại rồi đến ngày mai em lên em kiểm tra. Bây giờ là 10 giờ 51 phút của ngày mùng 1 tháng 1
2022 nhé cả nhà nhé. Bây giờ kiểm tra xem cái con ốc này như nào. Đấy, nằm yên này. Nằm yên tại trận. Còn cái cốc mà cho chúng nó đi bơi đây, cho chúng nó chết đuối đây, thì cái này em sẽ gạn nước đi. Rồi để khô như này, xem chúng nó có tỉnh lại không nhé cả nhà nhé. Còn cái bọn này thì khô rồi mà vẫn chưa thấy động tĩnh gì thì lại đậy tiếp vào. Kiểm tra lốt ngày mai xem như nào. Bây giờ là 20 giờ 01 phút của ngày mùng 1 tháng 1 nhé cả nhà nhé. Thì đây nó là cái chỗ ốc mà em dùng cái bột giặt Omo này em xịt này. Đấy, em dùng bột giặt Omo em xịt. Thế nhưng mà nó có một hiện tượng như này, em cho cả nhà cùng xem nhé. Thì rõ ràng ở đây nhé, ở đây là cả nhà nhìn thấy là con này nó không chui ra đúng không? Thế nhưng mà nó vẫn sống đấy cả nhà. Nó vẫn sống đấy. Động vào nó là nó tụt vào này. Đó, đấy. Đấy. Cả nhà nhìn nó động đậy chưa? Đấy, động vào là nó động đậy này. Thì cái biện pháp mà phun đấy thì nó không đủ cái thời gian và nó không đủ cái bột giặt để nó ngấm vào con ốc sên. Nên chính vì vậy là nó chỉ ngất đi thôi cả nhà. Ví dụ con nào nó nằm ngửa như này, nó nằm ngửa miệng này lên, mà khi mình phun đấy, mình phun bột giặt hoặc là tất cả các loại thuốc mà diệt ốc sên đấy, hoặc là thuốc sâu đấy, thì mình phun thì như này thì nó vào trong cái miệng này thì có khả năng là nó ngấm thuốc nó chết đấy, hoặc là nó chỉ ngất đi thôi đấy. Nếu mà thuốc mà không có tác dụng thì nó chỉ ngất đi thôi. Thì còn sang cái cốc này, cái cốc này ấy, thì là em ngâm này, em ngâm cái nước bột giặt ấy trên 6 tiếng đấy cả nhà. Từ cái tối hôm trước, từ tối hôm trước đến sáng đến trưa hôm sau thì lấy con ốc to này lên nhá. Thì con ốc này nó đã chết này cả nhà này, con ốc này nó đã chết rồi. Nó sùi bọt mép lên nó chết này. Đấy, cả nhà nhìn nhá, bên trong là chỉ là một đống rớt thôi, một đống rớt luôn. Thì con này nó đã chết nhé. Đấy cả nhà nhìn này. Đấy, nó nhũn nhét luôn rồi. Thì qua đây đấy là nói lên một điều gì, thì khi mà cả nhà mà sử dụng tất cả các loại thuốc trừ ốc sên, diệt ốc sên, thì với đặc tính của ốc sên ấy, như em cũng đã nói trên đấy, là khi nó ngủ thì nó sẽ đóng màng vào. Thì cái lớp màng nó bảo vệ là không cho thuốc nó ngấm vào bên trong. Và cái hai nữa là con ốc sên nó có nhớt. Nếu như mà các bác mà ngâm cái thời gian nó quá ngắn, nghĩ là em ngâm một vài phút ấy, thì nó chưa hết được cái nhớt mà nó bao bọc lấy con ốc sên đó. Ốc sên đó nó cũng chưa ngấm thuốc, nó chỉ có ngất đi thôi. Thì chính vì vậy ấy, là nhiều bác là không biết cách. Mặc dù nhé, em nói thật là mặc dù cái con ốc sên này nó rất nhiều cái loại để mà tiêu diệt nó, đơn giản như là cái bột giặt Omo này thôi là nó cũng tiêu diệt được con ốc sên. Và kể cả tất cả các loại thuốc đặc trị ốc sên hay là thuốc trừ sâu là vẫn có khả năng là tiêu diệt con ốc sên này. Nhưng với cái biện pháp là mình ngâm nó thời gian nó lâu đấy, vài tiếng, 2-3 tiếng hoặc là 6 tiếng trở lên, thì là thuốc thì nó mới ngấm được vào những con ốc sên này.
nhất là những con ốc sên mà nằm trong giá thể đấy, mà nó nằm dưới những cái vỏ thông. Thì khi mình ngâm ấy, thì nước nó mới tràn được vào đến chỗ con ốc sên đó. Thì một là ốc sên nó sẽ chết ngạt, nó bị đuối nước nó chết. Hai là nó ngấm cái thuốc đó nó chết. Còn các bác mà phun ấy, sử dụng phun, ví dụ như sử dụng cái thuốc trừ sâu hay là thuốc đặc trị sên mà các bác sử dụng, các phun vào cái ví dụ như cái chậu lan như này đấy, ví dụ cái chậu giá thể này mà các bác phun vào đây thì nó những con nó nằm ở dưới cái vỏ thông này này đây, ví dụ cái vỏ thông này nó nằm đè lên trên như này đấy, nằm bên trên mà con ốc nó nằm bên dưới thì cái thuốc các phun này thì nó không thể ngấm được vào, nó không thể vào con ốc sên đó, nên là chính vì con ốc sên nó sẽ không chết, nên là hiệu quả nó không cao, nó gần như là không có hiệu quả chứ mà hiệu quả không cao. Nên cả nhà nhé, thì cả nhà lưu ý cho em này, tất cả các loại thuốc đặc trị sên hay là thuốc trừ sâu hoặc đơn giản như là cái bột giặt Omo của em thôi là cũng diệt được ốc sên hết, nhưng với biện pháp là mình ngâm, và ngâm cái thời gian của nó vài tiếng thì là mình sẽ diệt triệt để con ốc sên này. Và thậm chí kể cả có những cái trứng ốc sên ấy, khi cái thời gian mình ngâm lâu ấy mà nó nằm trong cái dung dịch thuốc hoặc cái dung dịch bột giặt này ấy, là nó cũng ngấm vào cái trứng ốc sên đó, nên là cái trứng ốc sên đó nó cũng bị ung và nó chết đấy. Nên là chính vì vậy là cái biện pháp ngâm để diệt ốc sên nó là hiệu quả nhất. Thì đây nhá cả nhà nhá, đây không phải là lần thử nghiệm duy nhất, mà trước em cũng đã lên một cái video là em cũng làm cái biện pháp mà ngâm như này để diệt con ốc sên này, và cũng đã chia sẻ đến cho tất cả các bác và đã tham khảo rồi. Thì đây là cái lần em làm lần thứ hai, em làm chủ đích là làm cái video này để em gửi đến cho các bác. Thì qua đây thì cũng có một điều là em cũng muốn nói với cả nhà như này, thì cái ốc sên này ấy, nó rất là khó diệt với cái biện pháp là mình không biết cách diệt nó thì nó mới là khó. Nhưng khi mình đã biết cách diệt rồi ấy thì diệt con ốc sên này nó rất là dễ luôn. Và các bác sử dụng bất kỳ một cái loại nào cũng có thể diệt được nó. Các bác sử dụng những cái thuốc đặc trị ốc sên ở trên thị trường, hoặc là sử dụng những cái chai, cái lọ thuốc sâu thôi, loại nhẹ cũng diệt được nó, loại nặng cũng diệt được nó. Và cái đơn giản nhất là các bác sử dụng cái bột giặt Omo này là các bác cũng diệt được con ốc sên này, diệt một cách triệt để luôn. Thì qua đây em cũng muốn nói là khi mà cái biện pháp mà sử dụng bột giặt Omo này mà diệt ốc sên hiệu quả như này thì như cả nhà cũng biết là cái sản phẩm bột giặt Omo này thì nó rất là lành tính luôn. Và cái điều quan trọng ở đây ấy, là cái sản phẩm bột giặt là được nhà nước cấp phép lưu hành và được tất cả các hộ dân ở trên toàn quốc gia là sử dụng giặt giũ hàng ngày. Nên là chính vì vậy là cái sản phẩm bột giặt Omo này nó rất là lành tính luôn, và nó thân thiện với cả con người, và nó không gây ảnh hưởng nhiều đến cái môi trường. Nên chính vì vậy là em khuyên cả nhà là lên sử dụng cái bột giặt Omo này với biện pháp là ngâm chậu lan để diệt ốc sên, hoặc là sử dụng ngâm giá thể, xử lý giá thể rất ok nhé cả nhà nhé. Thì tại sao em khuyên như vậy? Bởi vì là em biết động cái như này, trên thị trường ấy thì rất nhiều cái loại mà thuốc diệt ốc sên đấy. Thì những cái sản phẩm mà ví dụ như em nói đơn giản như là thuốc sâu thôi, thuốc sâu bây giờ là với những cái hàng mà hàng công ty ấy, hàng mà được nhà nước kiểm duyệt kiểm soát, được phép lưu hành, thì ít nhiều là trong đấy nó cũng có cái sự độc tố ở trong đó. Thì các bác sử dụng những cái loại đó thì các bác đều biết là trên bao bì, nhãn mác bao bì là nhà sản xuất đều khuyến cáo các bác làm và có cái sự phòng vệ, đúng không nha. Thì những cái mà sản phẩm mà được nhà nước cho phép lưu hành như vậy, có sự kiểm duyệt, nó còn độc hại như vậy, thì còn có những cái loại sản phẩm mà hiện tại bây giờ em được biết ấy, không có tem nhãn mác gì cả, và là nó là hàng gọi là hàng trôi nổi luôn, nó không có cái sự kiểm duyệt của nhà nước. Thì liệu là ở trong đó có những cái thành phần độc tố hay không đấy. Thì thành phần độc tố hay không chỉ có người sản xuất mới biết được thôi, nhà nước không kiểm soát, không thể kiểm soát được, bởi vì hàng chui mà hàng không được phép lưu hành đấy, thì làm sao mà quản lý được. Thì bây giờ em thử hỏi cả nhà là khi cả nhà sử dụng những cái loại sản phẩm đó, nghe cái mồm người ta quảng cáo thôi, đúng không? Còn cái việc mà nó độc hại hay không người ta có nói cho mình biết đâu, đúng không nhỉ?
hoặc là người ta nói là không làm sao. Đấy, nhưng mà khi các bác sử dụng thì nó có vấn đề thì ai chịu trách nhiệm về vấn đề đó, bởi vì nó là hàng trôi nổi, không được sự kiểm soát của nhà nước, không có sự bảo hộ, đúng không cả nhà? Nên là em khuyên cả nhà là mình nên cân đối, mình cân đối là xem mình sử dụng cái loại gì nó hợp lý với mình, là an toàn cho mình, cho gia đình mình và người thân cả nhà. Rồi em chốt lại một cái vấn đề cuối cùng là hôm nay em làm video này là em chia sẻ tới cả nhà là một cách mà đơn giản nhất, đó là mình sử dụng cái bột giặt Omo này. Đấy, là mình diệt con ốc sên. Không những mà mình diệt cái ốc sên này được, mà trong cái quá trình mình trồng và chăm sóc lan là cái bột giặt Omo này nó hiệu quả rất là cao trong công việc mình trồng và chăm sóc lan nha cả nhà nhé. Rồi em xin kết thúc video ở đây và hẹn gặp cả nhà trong những video tiếp theo nhé.